Here we go. Tết võ sĩ boxing, những kẻ kiêu ngạo nhất hành tinh lãnh lấy hậu quả đắng cay. Jeromino dos Santos với Vyacheslav Dacic. Jeromino dos Santos, võ sĩ MMA người Brazil, sinh năm 1986 với biệt danh là Mondragon, có thành tích 46 trận thắng, 26 trận thua và 1 trận hòa. Anh cao 1m91, thi đấu hạng siêu nặng, và đối đầu với anh chính là Vyacheslav Dacic, võ sĩ MMA chuyên nghiệp người Nga, sinh năm 1977 tại Petersburg, có thành tích 13 trận thắng, 16 trận thua. Anh cao 1m86 nhưng sải tay dài 1m92, thi đấu hạng siêu nặng. Dos Santos và Vyacheslav Dacic. Trận đấu giữa Dos Santos và Vyacheslav Dacic, nếu chỉ xem buổi cân nặng trọng lượng, nhiều người chắc sẽ nghĩ Dos Santos đến để xâm lược võ đài chứ không phải thi đấu. Võ sĩ người Brazil cao 1m91, biệt danh là Mondragon, gầm rú như bò tót địa ngục vừa phá chuồng. Anh liên tục đấm vào ngực, vung tay vào không khí, mặt mày nhăn nhó như đang gọi tổ tiên bộ lạc Amazon về cổ vũ. Trong khi đó, Vyacheslav Dacic đứng đối diện với vẻ mặt tỉnh bơ của một con gấu Nga vừa ngủ dậy, cũng chẳng cần diễn sâu. Nhưng đời thường rất thích những màn quảng cáo khác xa thực tế. Khi tiếng chuông khai cuộc vang lên, Mondragon lập tức biến từ mãnh thú thành con nai vàng ngơ ngác. Dacic liên tục áp sát tung đòn khiến Dos Santos ngã lên ngã xuống như cây chuối gặp bão. Những cú đấm dữ dội trong buổi cân nặng giờ chẳng còn thấy đâu, thay vào đó là những bước chân loạn trọn tìm đường sống. Đến khi Dacic tung cú móc phải quỷ khóc thần sầu, trận đấu coi như khép lại. Bò mộng Brazil đổ quặt xuống sàn nằm thở hổn hển, nhìn đèn nhà thi đấu xoay vòng. Từ kẻ hò hét đòi ăn tươi nuốt sống đối thủ, Dos Santos kết thúc đêm đấu bằng vai diễn bất đắc dĩ, nạn nhân chính trong bộ phim mang tên Gấu Nga nổi giận. Победа техническим нокаутом. The winner by technical knockout is Vyacheslav Dacic. Ну что, очередная победа в копилке Вячеслава Дацика. Trận đấu giữa Chapo và Anthony Joshua. Nói về Anthony Joshua ai cũng biết. Anthony Joshua là tượng đài quyền Anh hạng nặng hiện đại của nước Anh. Anh cao 1m98, sải tay 2m08. Cùng thể chất vượt trội, anh sở hữu thành tích 33 trận thắng, 26 lần knock out và chỉ thua 4 trận. Nhà vô địch Olympic London 2012 này từng 2 lần thống nhất các đai hạng nặng danh giá. Với sức mạnh bùng nổ, ý chí kiên cường và nguồn gốc Nigeria đầy tự hào, Anthony Joshua đã trở thành một trong những ngôi sao quyền Anh vĩ đại nhất thế hệ mình. Đối đầu với anh là Chapo. Chapo là hiện tượng đặc biệt của thể thao vào truyền thông hiện đại. Anh sinh năm 1997 tại Mỹ. Anh nổi tiếng từ YouTube trước khi chuyển sang quyền Anh chuyên nghiệp. Với cá tính táo bạo, sức hút khổng lồ và những chiến thắng trước nhiều tên tuổi nổi tiếng, Chapo đã trở thành một trong những võ sĩ gây chú ý nhất thế giới. Từ ngôi sao mạng xã hội đến võ sĩ quyền Anh thành công, anh là biểu tượng của thế hệ vận động viên thời đại số. Và trận đấu giữa Chapo với Anthony Joshua. Trận đấu giữa Chapo và Anthony Joshua được quảng bá bằng cái tên đầy tận thế, Ngày phán xét. Nhưng trước khi tiếng chuông khai cuộc vang lên, khán giả đã được thưởng thức một màn hành động Hollywood. Ngay tại buổi họp báo, Chapo hùng hồn dùng tay làm súng chỉ về phía Anthony Joshua và tuyên bố sẽ hạ knock out của vương hạng nặng vào khoảng hiệp 6 hoặc hiệp 7. Anh còn mạnh miệng hát ca khúc tự chế để khẳng định rằng sau trận đấu, sự nghiệp của Joshua sẽ sụp đổ hoàn toàn giống như cây cầu London sẽ sụp đổ. Nghe xong, Joshua chỉ bình thản như một giáo viên đang nhìn cậu học sinh nghịch ngợm phát biểu trước lớp. Đến đêm thi đấu tại Miami, thực tế phũ phàng bắt đầu xuất hiện. Chapo vẫn rất tự tin, nhưng trước mặt anh là một Anthony Joshua cao hơn, nặng hơn và quan trọng nhất là giàu kinh nghiệm hơn rất nhiều.
Những hiệp đầu, Chabo cố gắng tạo bất ngờ nhưng càng đánh càng giống như người đang cố dùng ná cao su để hạ xe tăng. Especially those who thought Joshua knockouts are hard to come by no matter what. When you're trying for the knockout, it's very difficult. And Andy Move the action back into the inside. exactly had before where And here we are, round 3, and David, you're a former cruiserweight, and if you didn't score the first round, black night of boxing of sorts, the purest of boxing, all combat sports, the hype, and yet You have to think there's a little bit of a clock in it. Anthony Joshua, if you'd have said right hand to the body was it how much Anthony not scheduled for 8? first. It's amazing that most of us thought Jake Paul, which to me is a good punch for him if he could start to throw. Paul's hands are down. Paul unwinds and catapult right hand to the left by Paul. Paul looking to make it a fight now. It's amazing that Paul is still standing. He knows he... Again, Paul on the ropes. Didn't expect to say that. Like that. 50 seconds left in the first half. It's main event. Seems like he's looking for a few more. There's right hand, left hand. Hands are low. He's landing punches. To the basics. It really is. Oh, the uppercut, Jen. Down to the body with the right hand for Anthony Joshua. There's a big Drop for that right hand. Gets clipped again. Another right. What the hell is Hatchua continues to chop down Paul. There's something wrong with his leg. Is he about to be knocked out? Counter right. There's the right hand. Jake Paul goes down again. Second knockdown. 5, 6, 7, 8. Joshua, the Predator. Man, he's tired. He got Keep moving them feet like he was in the early rounds, but it's hard to do that. right uppercut. It's our last not taking those punches very well. But that punch right there from Jake Paul was the clean. heavyweight against Rồi đến hiệp 6, đúng thời điểm Chabo từng dự đoán sẽ knock out đối thủ. Chỉ có điều người bị hạ lại chính là anh. Joshua tung những cú đấm uy lực như búa tạ, kết thúc trận đấu bằng một pha knock out lạnh lùng. Chabo phải nhập viện với chiếc hàm gãy và vài cái răng phải nghỉ hưu sớm. Bài học của điểm ấy là thật đơn giản, dùng tay làm súng thì dễ, nhưng đứng trước Anthony Joshua muốn biến lời nói thành sự thật lại là chuyện hoàn toàn khác. goes Paul. 6, 7, 9. Mamma mia! It may have taken a little bit longer than everyone expected, but AJ gets the KO in round 6. Ladies and gentlemen, at 1 minute 31 seconds of the 6th round, declaring your winner by knockout, AJ Anthony Joshua. Và trận đấu tiếp theo giữa Alexander Povetkin với Manuel Cha. Alexander Povetkin là một trong những võ sĩ hạng nặng xuất sắc nhất của quyền Anh Nga trong thế kỷ 21. Anh sinh ngày 2 tháng 2 năm 1979. Anh sở hữu sự nghiệp lẫy lừng với huy chương vàng Olympic 2004, chức vô địch thế giới 2003 và nhiều danh hiệu châu Âu danh giá. Bước lên thi đấu chuyên nghiệp từ năm 2005, Povetkin nhanh chóng khẳng định đẳng cấp bằng lối đánh mạnh mẽ, kỹ thuật toàn diện và tinh thần chiến đấu kiên cường. Ông từng giữ đai vô địch hạng nặng WBA, WBC tạm thời. Đồng thời nhiều năm liền nằm trong nhóm những võ sĩ hạng nặng hàng đầu thế giới. Alexander Povetkin được nhớ đến như một chiến binh quả cảm, niềm tự hào của quyền Anh Nga. Và đối đầu với anh là Manuel Cha. Manuel Cha tên khai sinh là Mahmoud Umerov, là võ sĩ quyền Anh hạng nặng người Đức, Syria, Liban. Sinh ra tại Beirut và lớn lên giữa những biến động của chiến tranh. Sau khi gia đình anh tị nạn sang Đức, anh bắt đầu sự nghiệp võ thuật với Muay Thái và nhanh chóng trở thành nhà vô địch trẻ tuổi của Đức và châu Âu. Bước sang quyền Anh chuyên nghiệp dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Uli Wagner. Cha từng thách đấu Vitaly Klitschko và giành đai WBA hạng nặng năm 2017, trở thành nhà vô địch thế giới hạng nặng người Đức đầu tiên sau 85 năm. Và trận đấu ngày hôm nay giữa Alexander Povetkin với Manuel Cha
Trận đấu giữa Alexander Povetkin và Manuel Cha đúng là một bài học kinh điển về sự khác biệt giữa tinh thần quả cảm và việc thử thách sai người. Ngay từ đầu trận, Cha đã nhập cuộc đầy tự tin, liên tục tung đòn và không ngại đôi công với gấu Nga Povetkin. Nhưng càng đánh, khoảng cách trình độ càng lộ rõ. Điều hài hước nhất là dù bị dính không ít của đấm uy lực, Cha vẫn liên tục giang hai tay, ngửa mặt lên trời khiêu khích đối thủ như muốn nói: đánh nữa đi, tôi vẫn ổn. Đáng tiếc Povetkin lại là một người rất thích nhận lời mời. Chưa kịp dứt màn thách thức, nhà cựu vô địch Olympic lập tức đáp lại bằng một cú combination cực mạnh, kết thúc bằng cú uppercut thương hiệu Povetkin, khiến Cha choáng váng. Ну, Саша спокойно это воспринял. И он разозлится больше, и соперник в том числе. Началась уже агрессия. Кроме как пропускать удары и подставляться, он пока ничего не сделал. Я не могу сейчас нанести разящий. Стал суше, он стал полегче, но, как мне кажется, он стал побыстрее. Промахнулся. Он остается на этой дистанции. Я понимаю, что Саша любит эту среднюю и ближнюю дистанцию. Вот очень хороший момент. Хороший угол. Мне нравится, что происходит в углу Поветкина. Отличный Хороший апперкот в исполнении Саши, и он продолжает. Пропускает. Нельзя, Александр, нельзя такие удары. Это только польза, это безусловно, лучше самочувствие. безусловно. Поэтому то, что сейчас мы видим на ринге, происходит. Только джебы вот те и... Опа, точный, Попал точный, справа Поветкина. Чар стоит. точный подбородок. Да, Чар опаздывает, он несколько тяжелее. Он с выносливостью может быть и хорошо, а вот со скоростью не очень. Ну, не будем забегать так далеко вперед. Давайте смотреть. Хорошо. Вот перевел на корпус атаку Александр. И тут же снизу правой достает. Не, ну Вот просто невооруженным глазом, так, как говорится, видно, да, вот раньше. Александр в центре ринга. Чар начинает показывать, работать на публику, что все ему нипочем. Это первый признак того, что он теряет самообладание. Чувствовать вот эти удары. Отлично. Что поработали, разобрали. А Чар делает одну и ту же ошибку. Он просто стоит и терпит. Поднял две руки, закрыл голову и стоит терпит. Вот и все. Снова. Очень разнообразно работает. Нет, Поветкин работает очень разнообразно, ребята. Вот я давно не видел. Разнообразно. бросает удар. Работает как легковес просто. А вот у Чара эти лишние килограммы. Левый сбоку от Поветкина. Очень тяжелый. Чар стоит. Это, конечно, vызывает уважение. Никак не iначе. Đến giữa hiệp 7, cơn bão thực sự ập đến. Hàng loạt cú uppercut và cú móc tay của Povetkin dội xuống như búa tạ. Cha lúc này chẳng khác nào ngọn đèn dầu mù u trước cơn cuồng phong cấp 20. Một loạt 3 cú đấm chuẩn xác khiến anh ngã ngửa xuống sàn như cây chuối vừa bị đốt. Và từ khoảnh khắc ấy, người từng hùng hồn mà gọi đối thủ tấn công chỉ còn nằm im cảm nhận trọn vẹn sức mạnh của gấu Nga vĩ đại. Очень хорошо, а? Посмотрите, перед этим был великолепный раунд. Сейчас вышел этот раунд. Такой же здоровский. Попал. Молодец, на ринга. Это момент закончить бой. Ну что? Спокойно, не нужно кричать, разговаривать. Боксируйте, ребята. Но хорошая атака. Да, Это нокаут. Да, это нокаут. это страшный нокаут. Первый нокаут в карьере Мануэля Чара. Да, все, что к этому. Чар дождался. А он хочет, Мы поздравляем. как всегда, хочет продолжения. Мы поздравляем. Это великолепная победа. Александр Поветкин нокаутировал Но, честно Мануэля говоря, Чара. этого я ожидал с третьих раундов. И примерно... Мы предполагали это. Trận đấu đến đây là hết. Tài Đinh Gâu xin chân thành cảm ơn sự đồng hành của quý vị trong thời gian vừa qua.
Sự nhiệt tình ủng hộ của quý vị chính là động lực vô mến kích thích cho Tân vô làm những video vô cùng kịch tính, vô cùng ý nghĩa đến để phục vụ quý vị. Chân thành cảm ơn quý vị, chúc quý vị một ngày mới tốt đẹp. Ok, bye bye. Что нокаутом побеждает боксер из Чехова, русский витязь Александр Поветкин.